Anh em cơ khí, thợ máy ơi, hôm nay em giới thiệu tới mọi người ECC 50X500 EUT viên đến 11 lanh khí nén hành trình siêu dài, lực đẩy ổn định. Với đường kính piston 50mm, hành trình 500mm, em này cực phù hợp cho máy ép, máy dập, máy cắt, hệ thống nâng hạ hành trình xa. Thân hợp kim nhôm nát hòa, dòng vu chiên biên kín khí tuyệt đối đến chạy em, bền lâu, chịu được môi trường công nghiệp khắc nghiệt. Hàng chính hãng, có sẵn tại kho, kiểm hàng thoải mái trước khi nhận, bảo hành rõ ràng đến hỗ trợ kỹ thuật tận tâm. Anh em cần số lượng lớn bên em có giá xỉ siêu tốt cho xưởng và đại lý. Muốn tư vấn chi tiết, comment tôi cần hoặc inbox ngay cho em nhé. Hàng sắp hết rồi, nhanh tay chốt đơn nào.